Chào mọi người, quay trở lại với một số khác của Miss Nhi Podcast. Như các bạn đã biết là Nhi đã chia sẻ với các bạn rất nhiều về những cái điều Nhi học trong cuộc sống, và Nhi thích Miss Nhi Podcast ở một chỗ là Nhi có cơ hội được đem nhiều người hơn cùng với mình về cái giá trị trong cuộc sống, cùng với mình về cái niềm tin trong cuộc sống, cũng như là những cái điều mà họ học được trong cái hành trình của họ để mà chia sẻ với các bạn. Và ngày hôm nay, khách mời đặc biệt của Nhi, anh Bảo Long, một trong những người rất là nổi tiếng trong lĩnh vực fitness. Những bạn nào fitness thì Nhi nghĩ là không có lạ gì nữa. Chào anh Long, cảm ơn anh đã dành thời gian để làm khách mời của em ngày hôm nay. Anh có muốn chia sẻ một chút với các bạn về anh là ai và cái điều anh đang làm không ạ? Hello Nhi và hello, xin chào tất cả các bạn. Thì rất là vui khi hôm nay đến được cái podcast của Nhi và có thể chia sẻ những cái kinh nghiệm sống hay trải nghiệm sống của mình với mọi người. Thì giới thiệu một chút ha, thì mình là Phan Bảo Long và năm nay mình khoảng 34 tuổi và khá nhiều câu chuyện về mình. Mình không biết hiện tại mình không biết mình đang làm việc gì, tại vì mình làm quá nhiều việc. Có thể là định hướng mọi người nhìn về mặt truyền thông thì ông Long là một người content writer, chia sẻ về kiến thức ở trên mạng về lĩnh vực về nutrition hay là fitness. Rồi Long cũng là một người làm startup khởi nghiệp thì Long mới nếu các bạn để ý thì trên truyền thông thì Long có một chương trình Shark Tank, Long tham gia Shark Tank và một cái deal rất là hot mùa 4 đó là Long đã chốt thành công 5 shark tham gia đầu tư với mình với dự án sức khỏe của mình. Rồi trước đó thì Long làm giảng viên đại học, Long tham gia giảng dạy ở môn hóa sinh. Thì sau đó Long nghỉ và Long khởi nghiệp. Thì hiện tại thì cái mô hình khởi nghiệp của Long đã được 4 năm. Và ngoài ra Long cũng là tác giả sách. Long viết 2 cuốn sách liên quan đến quản lý cân nặng. Một cái là dành cho những người có vấn đề về cân nặng, thừa cân. Một cuốn dành cho những người mà gầy quá muốn tăng cân. Đặt tên rất dễ thương là một cuốn tên là Bai Béo, một cuốn tên là Bai Gầy. Xin hết. Cảm ơn anh. Rồi anh quảng cáo dễ thương quá rồi, em khỏi cần phải nói gì nhiều nữa hết. Anh Long, em muốn vô cái câu mà em nghĩ là tất cả mọi người tò mò, và em nghĩ là mọi người cũng đã chia sẻ trên kênh của anh, nhưng mà hôm nay chia sẻ lại với mọi người trên cái podcast lại một lần nữa là cái hành trình đưa anh đến để trở thành một chuyên gia. Em dùng từ chuyên gia tại vì những cái kiến thức anh chia sẻ nó liên quan đến dinh dưỡng, nutrition hay là sức khỏe cho mọi người, nó đòi hỏi mình phải có một cái trình độ nhất định. Điều gì đã dẫn anh đi đến quyết định là chọn chia sẻ cái điều này và giúp mọi người ở trên online? Ok, thì nói về câu chuyện này thì nói về cá nhân mình trước. Mình có những cái bệnh lý nền nó khá là nặng thời điểm đó. Long bị lúc mà Long hồi bé, Long khoảng là lớp 5 lớp 6 á, thì hồi đó bố mẹ là di vào Nam. Ba mẹ gọi là theo cái kinh tế mới vào Nam thì để mình ngoài quê á, để mình ngoài quê để nuôi ông bà. Thì mình mắc một cái bệnh. Hồi đó là xanh xao vàng vọt lắm và không biết bệnh gì. Thì đi khám thì người ta bảo bị gan thôi. Thì điều trị một thời gian thì vẫn thấy mình gầy đi. Và lúc đó cái bụng mình to lắm, sưng rất to. Thì sưng to như vậy xong thì là ông ngoại nói câu là thằng này khả năng là nó không sống được và phải đưa vào trong Nam để bố mẹ nó lo hậu sự. Thì đưa mình thì mình vẫn nhớ là cái cảnh đưa mình là không đi xe khách được, phải đi tàu. Thì từ Nghệ An, quê Nghệ An mà đi tàu vào phải đi qua Nha Trang mới lên Đắk Lắk được. Di chuyển xe từ Nha Trang lên đến Đắk Lắk, và trong khoảng thời gian di chuyển nó rất sợ mình bể cái bụng. Thì mình vẫn nhớ luôn hình ảnh của mình hồi đó nó ghê lắm. Khi bụng nó to lên thì bắt đầu nổi những cái ven màu xanh nó, thì bắt đầu là da mình nó trắng bệch rồi. Thì về đến nhà mình vẫn nhớ là không nằm được thẳng ngang mà phải nằm úp lại và đặt hai bên hai cái ngực hay cái gối để cái bụng nó trũng xuống. Thì lúc đó là ba mẹ bảo thôi thì đưa ra trạm xá xong người ta khám thêm thế nào. Thì lúc đó là mình bị sốt rét ác tính. Sốt rét ác tính rồi bị nhiễm 2 thể, là bây giờ học y khoa mới biết là cái tên đó thôi, là con tên là Plasmodium falciparum và một con là Plasmodium vivax. Bị một loại muỗi ở ngoài Nghệ An á, nó tiêm vào và mình bị. Thì sau bị xong thì rất là may mắn là ở Tây Nguyên, cái vùng đó là vùng đang điều trị sốt rét. Thì là đưa ra đó thì là cái ông bác sĩ đó ông tiêm cho mình 14 ngày cái thuốc quinine, hay người ta gọi là ký ninh á. Quinine, cái tuổi của Long thì gọi là ký ninh. Và Long hết sốt rét ác tính và Long bắt đầu bụng Long nhỏ dần. Nhưng mà nhìn như một thằng chết ấy, có thể là rất là yếu. Sau đó là đi học hành với bình thường, quay lại câu chuyện học hành bố mẹ, lúc đó là vô Nam luôn, nhờ câu chuyện nó vô Nam, vô Đắk Lắk sống. Thì đi học một thời gian đến lớp 8 thì mình có thấy da mình vàng, mắt mình vàng. Thì lúc đó là ở Đắk Lắk đang có một cái dịch gọi là dịch viêm gan B, thì cả nhà đi tiêm chủng. Lúc đó là y tế địa phương bảo là mọi người nên tiêm chủng. Thì Long đi tiêm thì trước khi tiêm thì cả gia đình đều phải xét nghiệm, gọi là xét nghiệm máu. Thì phát hiện ra mình bị viêm gan B và không tiêm được. Thì bắt đầu lúc đó là rất là sợ, tại vì cả gia đình ai cũng tiêm, mình không tiêm.
và lúc đó nó nói là viêm gan B rất là nguy hiểm, không có thuốc điều trị vân vân. Cái thời điểm đó rất sợ, thì bắt đầu là ba mẹ đưa vào Sài Gòn, đi vô Sài Gòn khám. Thì mình vẫn nhớ luôn là đường Pasteur, nó có viện Pasteur mà mình cái cảnh tượng mà mình đi khám xong bác sĩ bảo là lúc đó bình thường men gan, bây giờ học y khoa thì mới biết là men gan nó khoảng 40 thôi, dưới 40 thôi, mà lúc đó men gan mình hơn 1000. Thì bác sĩ nói là cái này là khả năng chuyển sang xơ gan và ung thư gan cao. Thì bác sĩ bảo là, và mình hỏi là thế khi nào nó chuyển sang, thì bác sĩ nói rằng là cái này nhanh lắm, 23 24 tuổi là có vấn đề rồi. Thì lúc đó là gần như là sập luôn, mình sập nguồn luôn. Mình lúc đó mình bảo là, mà lúc đó thấy tội, rất tội mẹ, là mẹ đi theo, mẹ bảo là thằng con mình có được thằng con trai mà nó bị bệnh như vậy nữa thì từ bé nào bị bệnh, bây giờ bị bệnh luôn. Thì mình nghĩ mình sẽ chết, nên là mình chơi bời, mình nhảy nhót, mình nói chung làm những cái điều mà mình chưa từng làm, được gọi là một đứa trẻ ngỗ ngược. Nhưng mà rất may mắn ông trời làm sao đó là đến 24 tuổi chưa chết. Thì á, cái lúc đó mình mới khơi gợi bản thân mình, là bảo là mình học y mà mình cũng không đi tìm hiểu cái bệnh của mình thì không được. Thì trong quá trình học y đó rất là may mắn học những cái môn nó liên quan đến cái bệnh của mình, liên quan đến bệnh của mình, xong mình mới bắt đầu đi tìm hiểu về nó. Thì mình thấy là hoàn toàn sống chung với con nó được, hoàn toàn sống chung nó được, và mình áp dụng dinh dưỡng được. Ví dụ như nó ký sinh ở gan đi, thì khi gan yếu á, thì nó mới mạnh hơn và nó hủy hoại gan của mình. Thì mình phải tìm ra những thức ăn nào mà không hại gan đó, rồi những thói quen nào không hại cho gan của mình. Thì bắt đầu là như biết rồi đúng không, là nó sẽ là tập luyện này, nó là dinh dưỡng này, cái tác động vào cơ thể của mình, rồi là giấc ngủ, là stress, là tất cả. Thì khi mà bắt đầu tìm hiểu và học những môn như là vi khuẩn học, virus học liên quan đến con đó, rồi sau bắt đầu là mình có một thói quen tập luyện, nhưng mà rất lo lắng. Tập luyện rất lo lắng nha. Tập là bắt đầu mình thấy là mấy anh chàng cơ bắp đồ nhìn đã quá, nhìn lực lượng quá, hồi đó mình yếu. Mình tập đúng rồi đó, hay bị cái đó đó. Nó yếu quá, cái người nó yếu quá, mình bảo là trời ơi sao cầm cục tạ 5 kg không nổi nữa. Mà hồi từ bé là ba mẹ cho đi học võ đó, học võ mà thấy mình tập tạ thấy khỏe quá, mình mà tập võ mình không thấy khỏe nữa. Thì bắt đầu là mình thấy là mình cần phải thay đổi cách. Thì bắt đầu là Long mới quyết định là bắt đầu testing có nghĩa là gì, mình làm trong một xét nghiệm mà mình làm y khoa mà, thì mình đi kiểm soát các cái yếu tố mà ảnh hưởng đến gan của mình. Ví dụ như tập tạ thì Nhi biết rồi là phải uống thêm cái protein, mà uống protein thì bác sĩ khuyến nghị là không được uống quá nhiều protein, tại vì nó ảnh hưởng đến gì, ảnh hưởng đến gan. Đúng rồi. Gan là bộ máy sinh tổng hợp protein, nó tham gia vào tổng hợp protein. Thì bắt đầu mình mới nghĩ là rồi mình phải ăn cái protein nào đây để không hại gan đó. Mà mình là một căng quá. Mình thực tiễn, mình là người rất thực tiễn luôn. Xong bắt đầu là mình mới bắt đầu đi uống những cái protein đầu tiên để cơ bắp phát triển. Thì sợ, hồi đó sợ lắm. Rồi tập tạ thì bác sĩ vẫn nhớ luôn, vẫn như bác sĩ lúc mà mình bị á, bác sĩ nói là không được lao động nặng. Không được lao động nặng, cái gan không được lao động nặng thì ảnh hưởng đến gan, không được thức khuya. Thì bắt đầu là mình bảo là trời ơi, mẹ tập tạ mà không lao động nặng còn hơn cả nặng nữa. Thiệt đúng á, em cũng thấy nhiều hồi sau bác sĩ cứ nói không lao động nặng, nhưng mà mình đi tập tạ với tập võ anh, nó phải nặng chứ, nó không nặng sao nó lên cơ. Hiểu không? Nhiều hồi mình kiểu như mình căng, mình mới có nên nghe mấy ông bác sĩ không, là bởi vì vậy. Thì mình test cho mình, có nghĩa là mình sẽ test máu, có nghĩa là 1, 2 tháng, 3 tháng mình test một lần. Thì mình test mình thấy ổn, không men gan không tăng. Thì bắt đầu mình mới vượt qua ngưỡng đó, mình vượt qua cái điểm an toàn đó, mình tập nặng hơn, đẩy nặng hơn. Nhưng mà cứ làm mỗi lần làm nặng hơn là bắt đầu là mình sẽ phải testing. Thì mình thấy mình không bị gì hết, mình thấy mình khỏe. Sau một thời gian làm như vậy thì bắt đầu bác sĩ đi khám lại, bác sĩ nói là cháu đã chuyển sang thể ẩn rồi. Thể ẩn có nghĩa là cháu sinh hoạt quá healthy và chuyển sang thể ẩn, virus nó ẩn, nó không phát triển, nhưng mà cũng phải có một lối sinh hoạt làm sao mà không hại đến gan. Thì không hại đến gan là bia rượu này, rồi là đó, các loại bia rượu, thuốc lá rồi đó mình không dùng. Rồi các chất kích thích không dùng, rồi các chất bảo quản, như biết trong thực phẩm các chất bảo quản là nó không thuộc về cơ thể và nó chỉ giải quyết được vấn đề bạn ăn ngon hay không thôi. Dạ đúng rồi. Đó, nó ăn ngon không thôi và để được lâu hơn thôi. Đúng rồi. Chứ nó không có thực sự là nó không có tạo ra dinh dưỡng. Đúng, không tạo dinh dưỡng. Thế Long là một người ăn rất là nhạt nhẽo. Ví dụ cái cà phê Long phải chọn cà phê sạch Long uống. Đó. Rồi là Long không uống đường, Long không thích đường, tại vì đường là cái không tốt cho sức khỏe. Đấy. Thì Long không dùng. Thì mọi thứ trải qua rất là bình thường như vậy, đến đùng một cái là cơ bắp mình nó phát triển bự quá, ai nhìn vô bảo wow, sao bự thế? Ba mẹ còn bảo là ôi con ơi, con học y mà tập tạ cho nó cực, ba mẹ cấm không cho tập tạ. Trời, gì vậy trời? Không cho tập đâu, cho tập. Mà cái hồi đó ba mẹ không cho tập đâu, xong rồi Long bắt đầu là điểm bùng phát của Long duy nhất là hôm đó là Long đi du lịch. Long đi du lịch thì qua Bảo Lộc thì đi, mình tính mình có thói quen là sáng đi tập luyện.
Tại vì lái xe máy đi phượt mà, lái xe máy cả ngày đau lưng, thì đi tập buổi sáng thì gặp đến một phòng tập là ông đó là huấn luyện viên và anh đó là cũng là vận động viên luôn. Anh bảo là ô em có cơ thể đẹp quá, sao em không đi thi đi. Sau là bảo ui thi vậy em đang làm đi dạy ở đại học, thi cử gì. Thì bắt đầu là anh nói là cứ đi thi thử đi cho biết. Thế là cũng đi thử, thế là cuối cùng là mình có một cái may mắn, cái duyên may mắn là mình trở thành vận động viên. Và trở thành vận động viên thì Nhi biết rồi, cái cường độ tập luyện rồi cái uống supplement, những cái thực phẩm bổ sung nó nhiều lắm luôn. Kinh vãi, kinh lắm luôn. Em thiệt, em thấy mấy bạn của em mà tập luyện để mà chuẩn bị đi thi đấu. Tại vì em học võ Brazilian Jiu-Jitsu á anh. Em nhìn thấy mọi người tập là em kiểu như là em chỉ tập để em khỏe thôi, em thể thao thôi, em không thể tưởng tượng được cái cường độ như họ mà một ngày họ tập xong họ ngủ kiểu như ngủ giữa chừng anh để nap để mà recovering rồi ăn rồi xong họ tập tiếp xong rồi họ nap, cái họ ngủ họ dậy họ ăn nguyên một ngày, cày rụa máu, trật tay trật chân rồi đổ máu khúc này đổ máu khúc kia. Ngay cái cổ em vừa mới cắt tại vì bạn em mới thiết cổ em lúc nãy. Em không thể tưởng tượng nổi, em mới tập có một ngày 2 tiếng đồng hồ võ mà em muốn chết rồi. Người ta tập nguyên một ngày như vậy rồi ăn uống nữa, trời ơi, nhìn mặt là buffer stress. Nên là em rất là nể vận động viên, em rất nể vận động viên, em nói thiệt như vậy. Long đang theo cái Long đang trong cái chương trình là Long thi châu Á. Sắp tới Long thi, Long ngày mùng 1 tháng 9 Long bay đi Nepal Long thi này. Trời ơi sao không bay Singapore cho em tới em cổ vũ anh cái coi. Nói chuyện với Nhi xong là chuẩn bị thay đồ đi tập đấy. Dạ đúng rồi. Y như Nhi mô tả luôn. Vậy thì Nhi thấy cường độ nó cao không? Nó cao. Quá kinh anh. Nhưng mà chỉ có khi mình chứng kiến mình mới nể họ anh, tại vì nó thiệt sự nó ghê quá đi. Cái ý chí phải rất là kinh vãi, mà anh còn cộng thêm là sức khỏe của anh bên trong từ nhỏ lớn anh nhận thức được nữa, nên em nghĩ là wow, em hơi nổi hết da gà rồi anh. Nên là bây giờ cái bệnh lý của mình vẫn đang còn nhưng mình đã quyết định theo đuổi một cái gì đó nó khác người bình thường. Đó, thì sau đó là khi mà cái nỗi đau mình vượt qua nỗi đau của bản thân mình rồi đó, mình trở thành vận động viên rồi đó, mình thi đấu rồi đó và mình có thành tích rồi đó, thì bắt đầu lại có một chuyện xảy ra, một cái duyên cớ xảy ra, đó là Long làm bệnh viện. Thì Long thấy là các cái bệnh nhân họ cũng gặp một trường hợp y như vậy, là họ bị bệnh lý của họ giống mình, đó là họ bị rối loạn chuyển hóa. Ví dụ ông bị gan ấy, là cái chỉ số men gan của ông nó cao, còn họ bị ví dụ như đái tháo đường thì gluco họ cao, họ bị béo phì thì chỉ số cholesterol họ cao, triglycerides họ cao. Nhưng mà đến bệnh viện rồi bác chỉ cho cái đơn thuốc mang về thôi, như có thấy là một đơn thuốc thôi. Thì lúc đó mình làm bệnh không viện giải quyết được. Đúng, mình làm bệnh viện mình thấy là có hai cái dòng rất là bé, rất là nhỏ ở dưới đơn thuốc, đó là về tăng cái thời lượng vận động lên 30 phút, đi bộ hay chạy bộ gì đó, rồi là ăn uống thay đổi, kiêng cái này cắt cái kia. Nhưng mà Nhi có thấy họ có làm không? Họ không làm. Không. Đó. Họ không làm. Đây là một cái đúng rồi, vấn đề, đó là không giúp được bệnh nhân. Có nghĩa là điều trị xong là thôi lại là sau thời gian lại bị lại, tại vì họ ăn uống bình thường, họ ăn uống một chế độ ăn đang bình thường như vậy, và cái đó chỉ là nguyên nhân lõi. Họ ăn sai mà. Xong bắt đầu là họ giống mình ở điểm đó, sao mình không giúp họ nhỉ? Thế Long bắt đầu Long test, Long nói là để em cho người ta kế hoạch ăn uống, còn anh cứ cho thuốc đi, là tác động hiệp đồng giữa điều trị có thuốc và điều trị không thuốc. Điều trị không thuốc là chế độ ăn. Thì Long thấy họ giảm cân rất tốt, họ khỏe lên, chế độ xét nghiệm máu của họ được cải thiện. Thì mình không biết là do thuốc hay do mình, nhưng mà mình thấy rằng là họ tốt hơn. Họ xuống được ký, là khi như cái hình dung là họ bị béo phì mà thừa cân mà họ xuống ký được, là cái đó là cái mà họ sống họ cả đời rồi, đúng không? Đúng rồi, chính xác. Đó. Em nghĩ cái mà mình như anh vừa mới chia sẻ, em thấy trong câu chuyện của anh đó là có khi mình phải biết ơn vì mình trải qua những cái đó, phải không anh? Tại vì ngày hôm nay nhiều hồi em nhìn lại, em cũng mỗi lần em được tâm sự hay là em được nói chuyện với những người giống như anh, em đều học được một bài học là ai họ cũng phải qua một cái khổ rất là kinh điển, mà cái khổ đó là nó quà riêng của họ thôi, cái đó là quà ông trời cho riêng họ thôi. Em gọi là quà bởi vì có cho em cũng có muốn bệnh như anh. Em nói thiệt, giờ anh đem ra đường anh nói tôi bán bệnh tôi 5 tỷ để được cho tôi ngày hôm nay, không ai mua hết, anh năn nỉ lại lục họ luôn. Nhưng cái nỗi đau đó nó biến anh trở thành một con người như ngày hôm nay. Cho nên đầu tiên em nói là cảm ơn anh vì chia sẻ em cái câu chuyện này, để làm cho những cái bạn ngoài kia biết được là bạn không có một mình, cái nỗi đau của bạn không có một mình. Cái tiếp mà em thấy anh vừa mới chia sẻ đó là em nghĩ theo cái anh chia sẻ, tại vì tất nhiên là em là
tự tự học, tự tìm hiểu về dinh dưỡng cho cá nhân em thôi, chứ em không có học để chuyên gia như anh. Nhưng mà em nhìn thấy được cái chặng đường mà em học về dinh dưỡng trong 8 năm qua, tại vì em bị trật đĩa đệm anh. Lúc mà em đẻ con xong thì em bị trật đĩa, và lúc đó em mới bắt đầu quan tâm đến sức khỏe em nhiều hơn. Lúc là con trẻ thì mình còn đi bộ, chạy thể dục một chút, nhưng mà mình không có một cái kiến thức sâu rộng để hiểu. Và ở nước ngoài giúp cho em được một cái, tại vì anh biết ở nước ngoài người ta rất là về cái này người ta luôn quan tâm đến sức khỏe của họ, học là tập động tác nào, rồi cơ nào, rồi ăn cái gì, uống cái gì, rồi thậm chí họ đi xét nghiệm ADN để họ biết coi là cơ thể họ ăn cái gì để cho họ ra cơ, rồi giảm mỡ, rồi tăng máu. Thì ở nước ngoài người ta đã phát triển từ rất là lâu. Và khi em học được cái này em mới nhìn thấy được là, tại vì em có con mà, em thấy được cái việc cha mẹ có được cái kiến thức này cũng sẽ cứu được rất là nhiều những cái bạn nhỏ ở Việt Nam. Nhất là như anh nói, có thể bạn đang mang bệnh lý trong người mà ba mẹ bạn không biết, mà cứ đi cúng thầy, cúng Phật, cúng ông, cúng bà, nó sẽ chẳng đi về đâu hết. Tại vì cái sự thật là bạn có kiến thức thì nó sẽ giải quyết được. Tại vì cái thức ăn mà mình ăn vô trong người, như anh nói, cái thứ nước mình uống, cái đồ ăn mình ăn, nó thực sự quyết định đến 80% sức khỏe của mình. 80%, em phải nói thẳng vậy luôn. Em nhìn thấy sự thay đổi của em tại vì anh biết là con gái Việt Nam mình, em không phải chuẩn con gái Việt Nam. Con gái Việt Nam là phải ốm nhỏ nhỏ xinh xinh, em có cơ bắp, em đi tập tạ, em đi chơi thể thao, cho nên là đôi khi mình về Việt Nam ai cũng tưởng đó là mình mập, nhưng không phải mình mập, mình chắc thôi, nhưng mà mình không mập. Nhưng mà em cảm thấy được em khỏe hơn rất nhiều so với hồi em 18 tuổi ở Việt Nam. Em cảm thấy được như vậy luôn, là bởi vì cái chế độ dinh dưỡng của mình thay đổi. Mình ăn nhiều đạm, nhiều rau, và bớt những cái thứ vớ va vớ vẩn, là uống nước ngọt này kia nọ. Em không hiểu uống nước ngọt luôn, em chỉ có uống nước lọc. Rồi mình uống nutrition, như anh nói là mình uống vitamin, rồi mình thức dậy sớm, rồi nhiều yếu tố khác. Chỉ có khi mình bệnh liệt giường mình mới bắt đầu trân trọng cái điều đó. Đúng rồi, nó giống như pha lê mà, sức khỏe cục pha lê vậy đó, rớt xuống là thôi luôn, không gắn được. Rồi sau đó rồi cái điều gì nó lại dẫn anh tiếp để mà anh quyết định là bỏ ngành y để mà đi ra để làm cái điều này hoàn toàn. Tại vì Việt Nam mình là hay trộn con trai tươi. Đúng. Làm sao vượt qua cái đó anh? Hồi mà quyết định nghỉ thì là như thế này, chắc chắn là đúng như Nhi nói, đúng là bố mẹ mình không đồng ý. Thì khi mà Long làm cái đó xong, Long mới nói là, Long nói với một bác sĩ bây giờ là bạn Long này, là kêu là cái này mà mang đi chia sẻ mọi người chắc cũng hay lắm. Thì Long mới quyết định mang đi bán. Có nghĩa là đầu tiên là mang đi bán cái đó nha, xem có ai mua không. Thì ai ngờ Long bán cái giáo án đó, gọi là program diet cho nhóm bệnh lý, nhóm béo bệnh, và nhóm muốn giảm mỡ. Thì Long nhớ là khá thành công, Long bán được 15.000 cái plan đó. 15.000 cái đó là đầu tiên Long kinh doanh khởi nghiệp với một cái chương trình như vậy. Nếu mà Long vẫn làm ở trường đại học, Long vẫn đi dạy ở trường đại học, thì Long thấy rằng là có một số tiền rồi thì mình sẽ làm gì tiếp theo đây. Thì chính khách hàng là người nói cho mình những cái họ cần tiếp theo. Họ nói rằng là Long ơi, chị cần là người giám sát chị, cái này chị không có làm được, chị phải có người giám sát cơ. Thì mình mới thống kê ra được là những khách hàng họ tự làm, và những khách hàng họ không làm được, những khách hàng họ fail, thì bắt đầu mình mới thấy là mình cần có một cái gì đó mình chia sẻ, nó mang tính chất tổng thể hơn. Thì bắt đầu mình mới mang cái đó mình lên chia sẻ. Mình mang là gì? Ví dụ như thấy là Long hay ăn cái món là khoai lang và cà phê. Khoai lang và cà phê không đường, cà phê đen không đường. Thì cái này là gần như là tất cả các vận động viên nào đều dùng hết. Tất cả vận động viên em cũng mang buổi sáng sớm cà phê đen. Có thể quan sát vận động viên thể hình nào cũng uống cà phê đen không đường và ăn khoai lang hết á. Đúng thì rồi. Mình biết cái đó tại sao tốt sức khỏe của mình. Đơn giản là cái đó khoai lang nó tốt cho hệ vi sinh vật đường ruột, hệ probiotic. Ngoài ra nó còn có chất anthocyanin ở cái vỏ khoai lang màu tím đó, nó chống oxy hóa rất là tốt. Rồi trong khoai lang có rất nhiều vitamin K và A, thì nó cũng tốt cho sức khỏe. Rồi thêm nữa là nó rất là tính chất xơ cao và nhu động ruột rất tốt. Rồi còn cà phê thì là nó giống như một cái dopamine vào buổi sáng, nó giúp chúng ta tập trung hơn, rồi là tăng chuyển hóa cơ bản. Rất nhiều cái nghiên cứu liên quan cà phê, và chất chống oxy hóa trong cà phê cũng rất nhiều, như CGA hay là axit citric chẳng hạn, rất nhiều. Thì khi mà Long mang cái đó Long chia sẻ, thì Long trong quá trình Long dạy ở trường đại học á, thì Long hay hỏi sinh viên là thầy dạy tụi bay có hiểu không? Thì đa phần á, dạy sinh hóa hay là dạy dinh dưỡng đều nó không hiểu. Tức là kiến thức này không thể hiểu được. Và mình thống kê là tỷ lệ rớt cái môn hóa sinh của mình 70%. Thì bắt đầu Nhi có thấy được là câu chuyện là mình thất bại làm thầy rồi ông ơi. đó chính là vấn đề về việc truyền tải, truyền đạt. Sau bắt đầu là Long bắt đầu thay đổi lại. Long bắt đầu là sau gần 10 năm giảng dạy ở trường đại học, Long mới thay đổi được cách giảng dạy của mình bằng cách là thay đổi thông điệp truyền đạt. Thì thay vì mình nói là protein, carb, fat, thì mình nói thịt, trứng, cá, sữa đi cho nhanh, hay rau đi. Thì bắt đầu Long nói là
Đây là cái keyword mà giúp cho người dùng hiểu. Yeah. Thay vì Long phân tích là trong cà phê có caffeine rồi tăng chuyển hóa BMR, basal metabolic rate, everything, hay là research này research kia. Long cứ nói là các bạn cứ ăn cái này, các bạn khoảng tầm 1 tuần là các bạn thấy rõ rệt luôn. Thì bắt đầu là nó viral. Nó viral khủng khiếp khi mà lúc đó là trà giảm cân được bán, thuốc giảm cân được bán, và ông Long chia sẻ cái này nữa. Và trà giảm cân với thuốc giảm cân thì nó liên quan đến là cà phê giảm cân nữa. Thì bắt đầu là nó sẽ bị đánh đồng ở chuyện là cà phê của ông Long và khoai lang. Thì lúc đó là mình thấy là người ta đặt mục tiêu rất nhanh về việc mình chia sẻ ở ngôn ngữ cấp độ dễ hiểu nhất. Yes. Thì mình bắt đầu là mình tổng hợp tất cả những cái ý kiến, ý tưởng thành công đó, mình tổng hợp trở thành cuốn sách. Và cuối cùng là cuốn sách đó là cuốn sách đầu tiên mình viết cực kỳ đơn giản, đó là tất cả những gì tôi làm trong 3 năm vừa qua về kiến thức, về trải nghiệm, về mọi thứ, tôi tổng hợp lại và tôi đóng nó thành một cái cuốn sách. Người ta nhìn vô đó không phải là cuốn sách, nhưng nó chứng minh được tính hiệu quả của nó, thực tiễn của nó là bán được 75.000 bản. Là một tác giả mới, một tác giả không phải là tác giả nữa, và 75.000 bản. Và như biết không, lần đầu tiên Long viết á, cái người mà hỗ trợ Long về comment á, ông nói là em nên quay lại cái tư duy viết cho người đọc chứ không phải viết cái em có. Thì bắt đầu mình mới thấy là nếu viết trong cái mình có thì là viết giống như là một cái báo cáo về nghiên cứu ấy. Thì bắt đầu là đó là cái idea đầu tiên, là Long phải thay đổi cách truyền thông. Như hiểu ý Long không? Là thay đổi cách truyền thông, câu nói cho việc chia sẻ. Thì đó là một trong những lý do là gì? Khách hàng họ quá nhiều yêu cầu, khán giả quá nhiều yêu cầu, dẫn đến mình mang cái đó lên mình chia sẻ. Nhưng sự khác nhau, sự chia sẻ của mình là gì? Ông vận động viên nào cũng uống cà phê khoai lang hết, ông vận động viên nào cũng uống hết, nhưng không có ông nào chia sẻ góc độ line giữa hai cái, line giữa khoa học dinh dưỡng và line giữa hiệu quả, hay line giữa cái, có nghĩa là hai cái đó với nhau. Thì bắt đầu mình mới thấy là nếu mà chia sẻ kiểu là hôm nay tôi uống cà phê khoai lang nha mọi người nha, thì nó sẽ không giải quyết chuyện gì. Đây tôi phân tích một chút xíu, trong khoai lang có cái gì giống này, Long chia sẻ cho Nhi rồi. Trong cà phê có cái gì đó chia sẻ cho Nhi. Giờ đấy là khi họ áp dụng, họ thành công cái họ tin mình, họ tin mình ở niềm tin đó. Và sau đó mình mới quyết định là mình sẽ phát triển hơn. Ví dụ như là trong bữa ăn mình sẽ ăn gì, rồi là bắt đầu uống nước gì, rồi hình thành cho một thói quen luôn. Và từ đó là mình có một lượng fan nhiều hơn, rồi là đó, xây dựng một loạt các chương trình đi theo, ví dụ như là code 11 hoặc là giáo án. Rồi Nhi biết cái này mới hay này, nó tạo ra một cái giá trị khủng, bùng nổ luôn. Đó là họ nói mình là Long ơi, chị không biết tìm thức ăn ở đâu. Thì Long nghĩ là câu này gần để em đưa tới nhà cho chị luôn, để em hầu chị luôn, em tạo cái team ra send đồ ăn tới nhà cho chị luôn nha. Xong bắt đầu Long mới quyết định là Long tìm đến những món đồ ăn đó, thực phẩm đó, và cuối cùng là xây dựng hẳn là một cái giải pháp cho những người thừa cân béo phì luôn. Từ tất cả, từ kiến thức, từ plan diet, từ coach 11 online offline, rồi đến một hệ sinh thái thực phẩm đi cùng đó. Và cuối cùng nó hình thành nên cái startup bây giờ và rất là cứng. Đó, tại vì nó có gì, nó có nghiên cứu, nó có research, nó có đủ thứ đi kèm. Và Long đang cố gắng hết sức, tại vì là như biết không, mình là người vừa là chuyên môn vừa là kinh doanh á, nên là mình phải cân đối cả hai này. Ví dụ như sắp tới là dừng thời gian việc làm business lại, giao việc cho người khác, và mình đi học lên học master tiếp. Tại vì khi mình học đó, thì cái niềm tin của khách hàng mình mới lớn được. Học liên tục đó, gần như cải thiện, học liên tục luôn để phát triển. Thì đó là chia sẻ với Nhi cái việc đó. Có nghĩa là gì? Đó là lý do là mình quyết định mang lên chia sẻ. Đó là gì? Những người họ đang cần những cái kiến thức cơ bản đó, nhưng ở dưới một cái ngôn ngữ mới, một cái cách truyền thông mới để người ta hiểu và người ta làm được. Khác hoàn toàn nha. Ví dụ như thế là một cuốn sách mình cần lên mình đọc, mình không thể làm theo nó được. Đúng. Em cũng tin rất là nhiều vô cái chuyện như anh vừa mới nói, ngôn ngữ nó quyết định nhiều lắm. Tại vì ví dụ như kênh của em, nhiều cái video cũng vậy, mấy bạn hay nói với em là chị Nhi gì nói chuyện dễ hiểu. Em thấy rất là đơn giản là khi em chia sẻ, em chỉ muốn quan tâm là nếu như chú xe ôm mà nghe cái từ của em vừa mới nói và hiểu, tức là em đã đem được cái tâm lý học đi ra cho người ta hiểu. Tại vì á, nếu anh cũng như cái chuyên ngành của anh, khi mà mình đi học á anh, người ta dùng rất là nhiều từ chuyên ngành và nó rất là phức tạp, tức là một từ mình phải dùng tới 20 từ cho đến 30 từ khác để giải thích một từ này. Và nếu như bạn không thể giải thích được cái đó thì không có ai hiểu hết. Ví dụ như bạn đam mê cái đó thì nó khác. Ví dụ như anh đam mê về dinh dưỡng, khi anh học thì anh càng học anh càng mê, đưa anh càng nhiều từ khó anh càng mê, anh càng học. Nhưng mà những cái người bình thường họ không có nhu cầu học cho tới cái mức như vậy thì làm sao để cho họ hiểu, để họ áp dụng cái cuộc sống basic, cuộc sống cơ bản hàng ngày của họ để mà họ có thể áp dụng được. Thì đó là cái mà anh vừa mới làm. Đó là lý do tại sao anh thành công. Tại vì
anh dùng những cái thứ phức tạp trong, tại vì em nói thiệt của anh, mỗi lần em đi bác sĩ em chẳng hiểu bác sĩ nói gì hết á. Em chẳng hiểu họ nói cái gì hết á, tại họ dùng toàn những cái từ chuyên ngành để nói và mình hiểu, giống như luật sư thôi, họ dùng những cái từ đó để họ lấy tiền của mình. Nhưng mà anh rất là thực tế, anh nếu như tôi dùng cái gì mà bạn không hiểu thì làm sao mà tôi bán hàng cho bạn được. Tôi phải bán cho bạn những cái gì mà bạn phải hiểu là bạn đang dùng cái gì, thì nó mới nhanh, nó mới quick, nó mới giải quyết vấn đề nhanh gọn lẹ. Nên là nên như biết không, nên biết là tạo ra những cái như chắc bị cảm giác giống Long, đó là sẽ bị cái mà những người mà họ thấy đơn giản quá, họ nhiều kiến thức quá, họ đọc cái thành phần đó, họ nghe cái đó, họ bảo là bài nói cái gì vớ va vớ vẩn, nói cái gì đó. Nhưng thực sự họ không hiểu rằng chúng tôi đang nói những người muốn nghe. Đúng rồi. Long bị biết luôn, cuốn sách Long viết ra, trời ơi chửi quá trời, chửi nhiều lắm. Những bạn là PT chửi, những người là bác sĩ chửi, nhưng họ không hiểu được cái thực sự người khách hàng cần gì. Đúng rồi, em đồng ý với anh, em đồng ý với anh. Mình... Nó giống như chuyện là mình ngồi với những người mà dùng cái ngôn ngữ cao lâu quá, mình nghĩ ai cũng hiểu mình nói cái gì hết. Thật ra chẳng ai hiểu gì hết á. Nhiều ví dụ như em đi học cũng vậy, ai cũng giả đò gục đầu cho thầy giáo sư cảm thấy thích vậy thôi, chứ thực ra tụi em hiểu được 2% ông nói cái gì à. Còn lại về nhà tự nghiên cứu hết, tại vì mình phải nghiên cứu để nộp bài thi mà. Thì khi mình nghiên cứu, mình nộp bài thi rồi mình tự học ra thôi, chứ còn ngồi mà nghe mà thầy hiểu hết thầy nói cái gì, em nghĩ cái điều đó là xạo. Đa phần người ta giấu cái dốt đi thôi. Em hay dùng từ là vậy đó, là giấu dốt á, sợ độ là mình dốt. Chứ còn thiệt ra bác sĩ trên cao cỡ này, giờ em đưa cho ổng cái từ chuyên ngành khác của cái ngành của em bảo đảm ông cũng điếc. Công bằng không thì anh thành công ở cái đó. Cho nên như anh nói, quan trọng là khách hàng của anh giải quyết được cái vấn đề cho họ hay không. Anh giải quyết được vấn đề cho họ thì anh được trao trả lại một cái giá trị gọi là tiền, vậy thôi. Còn nếu như anh không giải quyết được thì có bao nhiêu người là PT, có bao nhiêu người là bác sĩ hồi kia, có bao nhiêu người là tự nhận là mình về dinh dưỡng, nhưng mà được bao nhiêu người cho ra kết quả. Như anh nói, kết quả nó rất là quan trọng. Cái trắc trở gì hay cái khó khăn gì của anh trên cái hành trình giải quyết cái vấn đề cho khách hàng của anh để ra kết quả. Tại vì em biết dinh dưỡng là một trong những cái gì rất là mới ở Việt Nam. Người Việt Nam mình xưa giờ, tại cái thế hệ của em với anh là khác, mình trẻ cho nên giờ mình tìm tòi mấy cái này, nhưng mà với cái thế hệ trước nữa, cái hệ thống niềm tin của họ rất là khác. Anh giải quyết điều đó như thế nào để mà anh vẫn vận hành và duy trì được cái niềm tin của anh, cũng như là cái giá trị của cái sản phẩm mà anh đang đưa ra thị trường? Thì ra là mỗi người sẽ có một hệ triết lý khác nhau. Long có hệ triết lý riêng. Hệ triết lý của Long là hệ triết lý trải nghiệm. Cùng là một người nói về một sản phẩm đó, Long có xuống tin người ăn, người uống, người sử dụng sản phẩm đó hơn so người nói về lý thuyết. Ví dụ tôi nói là nhiều người nói là ví dụ như chẳng hạn như là rất nhiều người chê cái xe điện đi. Long không, Long là một người, ai mà chê cái xe điện, khi bạn chưa lái xe điện thì bạn không phải là người chơi với Long. Thì tương tự như vậy, nên là cái hệ quy chiếu của mình ấy cũng vậy luôn. Long là người ăn sản phẩm đó, Long là người chạy qua sản phẩm đó, chính cái đó là cái nuôi dưỡng mình, và đặc biệt là đam mê, cái đó là nụ phật của đam mê luôn. Cái đó nó hiệp đồng cho mình những cái như sau này. Cái việc tôi làm và tôi cảm thấy hạnh phúc luôn, nó bảo vệ sức khỏe của tôi. Ví dụ Long uống cà phê hàng ngày, Long ăn khoai lang hàng ngày, nó bảo vệ sức khỏe cho Long. Cái niềm tin đó lớn vì hiện tại tôi đang sống như vậy, và cái niềm tin đó tôi muốn mang lại cho khách hàng của tôi luôn. Là cái duy nhất cái điều đó thôi. Cái niềm tin mình vô cùng lớn với cái con người mình, chứ không có nào khác cả. Nhưng nó vẫn có những mông lung như sau. Mông lung như thế này, đó là khi mà những người mà đọc cuốn sách của mình á, là những người mà có kiến thức cao hơn, là personal trainer, là bác sĩ, họ sẽ bảo là sao kiến thức bullshit như vậy, và họ lên họ chửi trên mạng xã hội. Họ nói về ông Long là một ông đơn giản là gì, cái từ mà mình nghe rất nhiều hiện nay, đó lùa gà. Đó là ông Long lùa gà để bán này bán kia. Anh có nhiều hồi phải cảm ơn họ anh. Mình không muốn, có nghĩa là khi mà họ nói như vậy thì quan điểm của mình là họ nói đúng ý của họ. Có nghĩa là mình làm cái gì nó đơn giản quá, mình làm cái gì đơn giản quá và mình thành công. Họ bảo là tại sao họ có những cái điều như vậy, và cái đó chính là cái trắc trở là gì. Như biết là với mình là niềm tin mình rất là mạnh mẽ, nhưng mà không phải cái niềm tin của mình có thể lây lan ra cho tất cả mọi người, và đặc biệt đó là cộng sự của mình. Đúng rồi. Khi mà xảy ra những chuyện như vậy, cộng sự mình bảo là không biết tôi đang đi theo một ông Long có đúng hay không. Cái đó là cái khó nhất. Mà niềm tin của tổ chức là thay đổi thì gần như là chúng ta mất đi tổ chức. Đó. Thì cái đó là một trong những cái khó khăn là gì? Chúng ta bị quá nhiều người cầm đá ném mình. Khách hàng của mình họ không giờ ném đá mình hết, họ luôn bảo vệ mình. Nên là mô hình vẫn tồn tại, mô hình vẫn phát triển, nhưng mà trên đường đi vậy gặp quá nhiều điều đó, quá nhiều điều. Ví dụ như nghe câu chuyện này nhé, Lâm là một người không tin vào calories. Trong phương pháp của Long nói là calories bullshit, thì Long đã nói cái đấy 4 năm rồi.
4 năm về chuyện calories. Thì Nhi để ý xem, bây giờ Nhi là một người học về dinh dưỡng, ông Long nói về calorie bullshit, thì bản thân là ai mà hiểu về calorie một tí thôi, họ sẽ 30 ngày họ bảo vơ vẩn, trong khi ai cũng nói về calorie deficit, có nghĩa là ăn thâm hụt calo. Long không nói cái đó, ví dụ nha, đó là một ví dụ. Thì người ta sẽ bắt đầu, người ta sẽ vô, người ta bụp, người ta đam, người ta bụp, thì bắt đầu là mình sẽ không giải thích. Sau đó hiện nay này có khoảng 10 tác giả nổi tiếng nhất thế giới viết những câu chuyện là đừng quan tâm đến calo. Đúng, em đồng ý, em cũng không quan tâm đến calo. Tại vì cái sự phản ứng của calo như này, Long sẽ chia sẻ về một chút xíu nhé, để cho mọi người nắm luôn trên kênh của Nhi nghe luôn. Đó là ví dụ như Nhi ăn một cái 100 calo từ củ khoai và 100 calo từ quả táo, khác. Đúng rồi, sự phản ứng của cơ thể hoàn toàn khác nhau. Cơ thể nó nhìn nhận quả táo khác hoàn toàn. Trong quả táo đâu chỉ có mỗi năng lượng đâu, đâu có đường đâu, nó còn có rất nhiều vitamin và cả nghìn chất khác mà con người chưa khám phá ra. Bản chất cấu tạo khác nhau luôn, cấu trúc khác nhau luôn. Nên là 100 calo từ thịt khác hoàn toàn 100 calo từ thực vật, từ rau, từ củ, từ tất cả nhóm thứ khác. Thì đó là một trong những cái mà Long muốn người dùng hiểu rằng là calo nó chỉ là một yếu tố thôi, một yếu tố rất bé. Nhưng mà ai cũng bảo là cứ thâm hụt calo là giảm cân. Thì nếu đơn giản như vậy thì thế giới này không còn thừa cân béo phì nữa. Đúng rồi, đâu cần đi tập thể dục đâu, ngồi không cứ ăn chừng đó đủ calorie là được, không có đơn giản như vậy. Đúng rồi, mình hướng đến đó. Thì đó là xong, bắt đầu là mình bị những việc như vậy. Thì quan điểm của mình như này, mình phải bảo vệ mình, có nghĩa là trong một cái vòng tròn mà mình ở trong đó, thì Long cố gắng như này, Long cố gắng là nó giống như cái tấm kính ấy. Là tấm kính là chúng ta nhìn thấy họ nhìn thấy chúng ta, nhưng mà phía trong đó là cái mà chúng ta cần phải bảo vệ. Đó là khu vườn, Long hay gọi là khu vườn tâm hồn của mình ấy. Mình phải luôn bảo vệ. Chắc chắn rồi. Nào vô đạp, đúng không? Tránh thằng nào vô dẫm đạp hay là phá hoại nó. Thì trong cái xã hội hiện nay như thấy là cái sự tương tác và tâm lý học hành vi trong cái việc mà tạo ra hành vi mà để mà bùng nổ rất là dễ, đó là drama, đó là tiêu cực. Đúng rồi. Đó là một trong những lý do tại sao kênh em không có nổi được á anh, tại em không có bỏ drama gì hết à. Anh biết không? Như anh nói, cái khó nhất tức là quản lý con người. Tại vì chỉ có một chút đâm đường này đường kia là nhân viên của mình hoặc những cái bạn đi theo mình, người ta sẽ bắt đầu lung lay, và điều đó là bình thường, mình không thể đánh giá họ được. Tại vì nếu như họ thật sự mạnh mẽ được như vậy, họ đã không chọn để làm người follower. Và như em nói, không có gì sai khi mà bạn chọn làm nhân viên hay là follower, đúng không anh? Tại vì mỗi người có một cái tài riêng, có người có tài dẫn dắt, có người có tài đứng phía sau và hỗ trợ. Thì như anh nói, nó vô tình tạo ra cho mình được một cái contract, tức là mừng là những cái người này nói xấu anh, tại vì họ vô tình giúp anh nổi tiếng hơn, giúp cho nhiều người tò mò anh là ai hơn. Nhưng mà cũng song song với cái điều đó, mình lại phải đi giải thích cho đội nhóm của mình. Cái hành trình đó làm cho anh học được cái gì trong cái hành trình đó? Là phải đi giải thích cho khách hàng rồi chia sẻ. Em câu chuyện là luôn phải tìm người, luôn tìm người hỗ trợ mình. Bản thân mình á, là mình không rành về truyền thông thì mình phải tìm người. Anh chị ơi, bây giờ có những người họ đam em trên mạng xã hội như vậy thì mình làm gì? Im lặng hay là combat? Thì những người lớn là thực ra Long may mắn là mình, thực ra là cái từ tử tế là nó rất thích cái từ đó. Khi mà mình tử tế, mọi người sẽ hỗ trợ mình rất là nhiều. Thì mấy anh chị lớn vậy bảo là không ạ, Long ạ, giai đoạn của này giai đoạn không thể combat, em không thể combat. Tại combat em không khác gì, nếu mà một cá nhân em á, em combat thì ok, nhưng bây giờ em là một tổ chức, nó phải có tiếng nói của tổ chức. Đúng rồi. Thì em không được combat. Thì khi mà Long không combat thì khách hàng quay lưng. Tại họ thích cái điều đó, họ thích combat. Đó, và như biết là khi mà như cái để ý đi, khi mà ai mà follow người đó rồi ấy, khi mà người đó bị follow á, thì họ cũng sẽ lên tiếng nói. Họ lên tiếng nói, nhưng họ lên tiếng nói xong đến khi mà chính cái người mà được follow họ không lên tiếng ấy, thì họ sẽ hụt hẫng. Bản chất là vậy mà, anh tôi follow anh mà tôi bênh anh mà tại sao anh không dám đứng lên nói đó. Thì cái đó là chính là những cái mà mình gặp phải, mình học được. Đúng, mình học được là bây giờ như này, mình sẽ học được cái cách làm thế nào để điều phối tất cả yếu tố đó. Vậy thì vẫn là câu chuyện quay về bên trong, mình phải quay về bên trong. Mình lại là trong quá trình họ có bắt mình họ sai cái gì, mình sai cái gì, và đáp án để giải quyết nó không phải là ngày hôm nay, không phải là now, mà là tương lai. Chúng ta phải là một con ngựa đường dài. Họ combat ngày hôm nay nhưng họ không combat cả đời. Chẳng hạn như là họ ghét mình ngày hôm nay, họ không thể combat mình cả đời. Và thì việc của mình là phải bỏ qua nó và tiếp tục tốt hơn, thành công hơn, mạnh mẽ hơn, và có nhiều người follow hơn, họ tin mình vào điều đó. Vậy thì anh mới thay đổi là cách là ok, khách hàng mình cần gì mình nhỉ? Họ cần gì mình giá trị hơn nhỉ? Họ cần một ông chuyên gia có tiếng nói lớn hơn, không phải nói ở Việt Nam, nói ở quốc tế. Thì mình mới quyết định là gác toàn bộ mọi việc xuống, đi học một chương trình master
học master xong mình sẽ kết hợp với những người cực kỳ nổi tiếng trên thế giới này để làm những cái được câu chuyện lớn hơn. Đó là gì? Họ chỉ là động lực cho mình đẩy tiếp. Thì đó mới là cái học tốt. Có nghĩa là Long có một cái câu chuyện Long rất thích, đó là gì? Cho Long có suy nghĩ là như này, trên một cuốn sách, nếu mà cuốn sách của mình mà Donald Trump mà viết cái lời tựa thì sao nhỉ? Ngầu. Thì có nghĩa là cái câu chuyện nó phải ở câu chuyện đó. Có nghĩa là gì? Mình bảo là họ chửi mình, ok good, họ chửi mình ở Việt Nam, good, vậy thì mình sẽ làm sao mà mình qua bên nước ngoài mình học xong mình mang những cái nghiên cứu của mình về Việt Nam và phục vụ người Việt, và cấp độ nó lớn hơn, cấp độ lớn hơn. Vậy thì đó là chính là cái học được là gì? Ok, học được cái sự điềm tĩnh, học được sự chấp nhận, học được sự có nghĩa là như vậy, nhưng là khi người ta chửi mình á, trước đây là không ai tao có bát, tao sợ gì, cùng lắm là tao bỏ kênh đó, cùng lắm tao bỏ hết tất cả mọi thứ, tao về nhà tao ở. Trời ơi, anh nói như em vậy, hồi xưa em cũng vậy á. Lúc em bị drama em cũng vậy á. Em chia sẻ với anh câu chuyện là em bị giống như anh. Có một lần em bị quăng đá tứ phía mà lên báo, đúng không? Xong rồi cũng mới vậy, em kiểu như là dẹp kênh không làm nữa, làm giúp xã hội mà sáng tối bị chửi. Xong cuối cùng em ngồi với mấy thầy của em, tại vì em có rất là nhiều mentor, và em tin là anh cũng tin vô cái đó, tức là mình có những cái người phía trước mình, họ có kinh nghiệm hơn, họ chia sẻ. Thầy của em calm em xuống, nói em bình tĩnh lại và nói với em là chắc chắn là mày có thể làm cái mày vừa mới nói. Tại vì thầy em nói tiếng Anh cho nên em dịch là tao với mày cho dễ. Đó, chắc chắn là mày làm được cái điều đó, mày sẽ kệ mẹ, mày sẽ xóa kênh, mày sẽ bỏ hết, mày sẽ tập trung vô business của mày, mày không có đi làm chuyện cộng đồng nữa. Nhưng mà cái người bị tổn thương nhiều nhất đó chính là team và đội nhóm của mày. Mày có rất là nhiều người ở dưới và họ đang nhìn, họ giống như những đứa trẻ đang bơ vơ vậy đó, họ nhìn lên mày để họ tìm điểm tựa. Và ngay lúc mày là cái điểm tựa lớn nhất để làm gương, và mày chọn để cho cái cảm xúc của mày chi phối, và mày hất bàn đổ ghế, mày đạp đi hết, chẳng khác gì một đứa trẻ hết. Mày có thể làm vậy, nhưng mà sau đó đừng có quên là mày cũng phải xây lại từ đầu, tại vì đã là leader, cả đời là leader, và lúc đó nó làm cho em chững lại. Và bây giờ đây là lần đầu tiên em chia sẻ trên mạng, em chưa bao giờ chia sẻ câu này. Cái câu mà em đăng online để xin lỗi nó không phải là cho em, bởi vì em nói thiệt, trong tận sâu đáy lòng của em á, em không thấy em có lỗi. Nhưng mà em đăng cái câu đó để em safe, hay còn gọi là bảo vệ những cái người mà em coi là quan trọng hơn. Đó là đội nhóm của em, đó là nhân viên của em, đó là những đối tác làm ăn của em, đó là những người đã cùng em vô sinh ra tử, nhìn thấy em, sống với em, biết em từ những cái ngày mà không có cái gì hết. Cho nên khi mà anh chia sẻ cái đó em hiểu liền. Anh ơi, đá nó cứ quăng hoài à. Và đúng chứ, anh vừa mới chia sẻ, cái bão đó nó không có lâu đâu, 3 tháng nó hết rồi. Và mình miễn là mình còn ngồi trên, em dùng từ là ngồi trên cái ngai vàng của anh. Tại vì cái ngai vàng này là tiếng Anh, em thích cái từ tiếng Anh là in. Tiếng Việt em không có tìm được cái từ gì để khớp được với cái từ in đó hết. Nhưng mà em thấy cái từ in là rất là xứng đáng để mà dùng. Tại vì á, anh phải bỏ máu, nước mắt, tâm huyết, cảm xúc, những cái đêm một mình khóc một mình, đau khổ một mình, và cái ngai vàng đó nó vẫn thuộc về anh. Và đó là cái mà em nói, bạn phải in cái vị trí đó để mà bạn ngồi được trên cái vị trí đó một cách chắc chắn, để bạn bảo vệ được những cái người mà họ xứng đáng được bạn bảo vệ. Có khi nào anh muốn bỏ cuộc không anh? Có chứ. Stress nó kéo liên tục chứ. Có nhiều hôm mình bảo là thôi làm chi, mình đang vấn đề về tiền, mình không phải là mình phải suy nghĩ. Đúng rồi, không phải về tiền, chắc chắn em biết thì làm sao mình phải làm cái điều này, thì bắt đầu mình mới nghĩ lại cái việc mà tại sao mình lại nó raise mình tốt như vậy, nó nuôi dưỡng mình tốt như vậy. Thì cái nuôi dưỡng mình đơn giản đó là có nghĩa là mọi người đều nhìn vô đó là một sự khổ ải, sự gọi là đáng thương. Nhưng mà đối với mình không phải. Sống như vậy sống làm gì, vân vân. Thì bắt đầu mình bảo là cái đó tôi chọn là tôi thấy thú vị. Đúng. Giống như là mẹ Teresa, bà ấy chọn đau khổ, bà ấy chọn tất cả những điều đó. Nhưng mà thực ra là cái việc chọn nó bà hạnh phúc mà. Đúng. Thì câu chuyện là đây là mình phải hạnh phúc với điều đó. Thì Long mới suy nghĩ là đúng rồi, nếu mà không làm nữa thì mình làm cái gì bây giờ. Và tính của mình cái tính của mình là tính khao khát làm được cái điều gì đó nó lớn lao, và không làm cái này mình sẽ làm cái khác, và cái bài này mình phải trả, cái bài học này mình phải trả đó. Thì mình học được bài học đó. Nói chung Long nghĩ là leader là nó sẽ phải là học và trả. Cái bài học nó liên tục, nó không dừng lại đâu. Nó chỉ có nâng cao, nó không có xuống. Đúng rồi, Nhi mà trả bài đó xong thì Long mới trả bài đó xong thì chúng ta sẽ trả bài khác. Chúng ta phải trả bài khác đó anh. Sớm thôi anh, em đang trả bài khác rồi đó. Bài của anh với của em có khác nhau gì, nhớ chia sẻ qua lại để học chéo nha anh. Và đó là một cái mà em thích của những cái người mà em dùng từ là high achiever. High achiever là những cái người mà họ có cái tầm mà họ làm không phải vì tiền nữa. Em biết chắc anh làm không phải vì tiền, tại vì bản thân em cũng dạy cái này, mình không cần giải thích, cái này mình nói chuyện private với nhau, mình thừa hiểu. Cái mà mình đam mê làm đó là mình cống hiến và mình muốn cho lại. Cái cho làm cho mình cảm thấy hạnh phúc, chứ không phải là cái reward.
Tại vì cái reward tức là cái phần thưởng đó rất là dễ, bạn đi ra bạn rửa chén bạn cũng được thưởng lại một chén cơm. Phần thưởng nó chưa bao giờ là cái làm cho em hạnh phúc, nhưng mà cái hành trình như anh nói á, nhìn thấy nước mắt của đồng đội mình, nhìn thấy cái niềm vui chiến thắng khi chúng ta cùng làm việc chung với nhau, những cái đêm mà mình buồn với nhau, cô đơn với nhau, tâm sự mà public không nhìn thấy, những cái đó nó đem theo mình cả đời. Em tò mò một chút về ba mẹ của anh, tại vì để có những người ba mẹ mà có thể ủng hộ cái hành trình này em nghĩ chắc là rất là hiếm có. Em không chắc là ba mẹ anh ủng hộ 100%, nhưng mà em cũng tò mò muốn biết là anh nghĩ là không, tại vì họ muốn một đứa con bình thường. Dạ họ đúng muốn rồi. một đứa con bình thường theo những đứa con khác. Anh có một thằng anh trai, một đứa em gái, nó bình thường như những người khác và nó nó thấy được sự tự hào. Ba mẹ thấy được sự tự hào đó. Tự hào là đơn giản là nó là một thằng anh và con em là nó làm nhà nước, thì hai đứa làm nhà nước, thì Long cũng được xếp vào việc đó, anh cũng được xếp vào cái việc là vị trí nhà nước, và họ thích sự bình yên đó. Bình yên, đúng rồi. Họ thích như vậy, họ không thích rồi drama. Anh đối diện với điều đó sao? Anh vượt qua cái rào cản của ba mẹ về Thực cái ra niềm là nó tin của nằm họ, làm ở sao để anh làm được? nó may mắn là không phải nằm ở một cái điểm mà nó nhiều điểm. Ví dụ điểm đầu tiên là không học, có nghĩa là đầu tiên là ví dụ như là con của một bà mẹ mình giáo viên, thì con một người giáo viên mà không học thì người ta gọi là mất dạy hay là đốt sách đi. Đúng rồi, Việt Nam mình hay nói vậy á. Kiểu như vậy, thì trong khi hai đứa kia học rất tốt, đứa này thì do Trời, cái gì anh học tới bác sĩ mà nói gì, anh học tới y mà sao không thì ok, tốt? để khi nào ngộ ra cái chuyện học này, cái ngộ chuyện học, cái là hồi bé mình học như vậy. Hồi học bé là mình học đến như vậy, thì khi mà mình không học thì ba mẹ hay bị comment bởi cô giáo. Nhưng mà một ngày lần đầu tiên thì không sao, nhưng mà mình bị nhiều lần quá rồi, mình quen cái sự ngỗ ngược của bản thân mình. Mình được nuôi dưỡng bởi sự ngỗ ngược, có nghĩa là mình ngỗ ngược nhưng mình cảm thấy không có gì sợ cả. Như cái cảm giác là ngày đầu tiên, ví dụ như hôm đầu tiên mẹ nói là 9 giờ đi chơi phải về nha con, nhưng mà ngày hôm sau là 9 rưỡi về bị chửi, 10 giờ bị chửi, 12 giờ bị chửi, đến khi mình không bị chửi nữa thì dần dần bị chai lì với cái chuyện đó. Rồi bị chai lì xong rồi viết vào kiểm điểm cũng bị chai lì, viết vào kiểm điểm, viết đầu tiên rất là sợ, phải đi ký giả đồ, làm khoảng 10 lần như vậy là hết sợ. Rồi đứng cột cờ lần đầu tiên đứng nhục lắm, nhưng mà đứng 10 lần đúng rồi, kiểu thấy bình thường. Có gì đâu cột cờ đó. Mình bị chơ với những cảm xúc đó, bị chơ với những cái việc đó. Xong đến khi mà mình bắt đầu mình nói về, rồi tiếp tục là đến lớn hơn thì bắt đầu yêu đương, mẹ sắp xếp là mày phải yêu con này, yêu con kia, yêu này đứa kia, thì mình bị bảo là tại sao tôi phải làm điều đó. Cái tôi là bắt đầu raising cái tôi lớn lên, cái bản lĩnh của mình lớn lên. Con yêu người ta là con có quyền chuyện đó, sao mẹ có quyền? Xong bắt đầu là lúc đó mới sẽ xung đột, đúng không? Nhưng mà mình phải phân định được là mình là một, nếu mà xét về góc độ về mình là một cá thể, một tế bào thì mình có quyền nói điều đó. Nhưng mà hiện tại mình là con mẹ thì mình phải cân đối được cái chuyện này. Nhưng mà sau thời gian thì cái việc đó nó bắt đầu là nó hình thành cái nếp của mình, là bắt đầu mẹ bảo là thằng này là cái tôi nó lớn rồi, nó không nghe lời mình nữa, thì bây giờ mẹ cũng xuống nước chút, mẹ cũng xuống nước chút và con cũng xuống nước chút, thì bắt đầu nó hòa hợp với nhau. Và bây giờ như có để ý là bố mẹ bây giờ không phải đi lên mà bố mẹ phải đi xuống. Tại đúng con rồi, nó đi lên, con nó không nghe nữa. Con nó đi lên rồi nó luôn là nó cập nhật cái mới mà. Thì bố mẹ là không phải là đi lên nữa, mà bố mẹ phải đi xuống cùng với con để gặp hai đứa gặp nhau ở một điểm. Chính xác. Thì bắt đầu là mình sẽ nghe lời mẹ về những cái điểm nào mà mẹ cần nghe lời, ví dụ chẳng hạn như về kinh nghiệm sống thì mình nghe lời mẹ. Còn là những cái việc mà mình thuộc về outside ngoài kia thì không nghe lời. Ví dụ bây giờ con nói mẹ là cuộc đời của con phải quyết định cái chuyện này. Đúng rồi. Biết mẹ không thích nhưng mà mẹ chấp nhận. Nhưng mà cũng may mắn là gì? Khi mình đưa ra những quyết định của cuộc đời của mình thì nó làm cho mình hạnh phúc, nhưng mà mình thành công. Mình đặt ra giả thuyết nếu mà lúc mà mình nghỉ ở trường đại học, mà mình thất bại thì mình nghĩ là càng cái đó là câu chuyện cái đó là gì? Chết rồi, muối mặt tao nói mày không nghe, mày nghe lời tao thấy chưa? Bấm nút chặn mẹ luôn chứ không chắc chết. Muối ở đâu? Mặt muối đâu đây? Đúng rồi. Nhưng mà trong gia đình luôn có phe thì anh và em, anh trai và em gái nó đã là phe mẹ rồi, nó mang lại cái giá trị gia đình rồi, và nó có nhiều cái tiêu chí để nó giúp cho mẹ có được cái bình an đó. Ví dụ như là mày lấy vợ để con đi, mình thì vẫn phơi phơi như vậy, thì có nghĩa là anh hai đã sinh cháu cho mẹ rồi, em gái đã sinh cháu cho mẹ rồi, vậy là đủ rồi, con để con thoải mái. Đúng rồi. Con làm việc khác, con làm những việc con thích đó. Thì bắt đầu là cũng may mắn là ba mẹ bây giờ cũng giai đoạn này thì cũng đã ủng hộ rồi, tại vì mình có những cái để ghi nhận trong xã hội. Và mình nghĩ rằng là ba mẹ sẽ tự hào ở điểm là nghe ở đâu đó một vài thông tin về thằng Long chẳng hạn, thằng Long nó đang như kia, nó là good, nó ok, thì Long nghĩ đến điểm này là ổn rồi. Và việc của mình là mình biết đang là ở cái line đó thì mình cần phải cố gắng và nỗ lực hơn. Thì tại sao anh quyết định đi tham gia Shark Tank vậy? Em nghĩ là nhiều người cũng tò mò là
Nó động Yes. lực ở đâu để anh quyết định là anh đem cái business của anh lên để gọi vốn? Đầu tiên là như này, đầu tiên là khi mà ở trường đại học á, mình được xuống gửi xuống Sài Gòn học. Dạ. Gửi Sài Gòn học thì mình lại là một thằng không có kiến thức về kinh doanh, không hề luôn. Thì lúc đó mình rất nể những người bạn của mình. Ví dụ như là mình hay nghe bọn nó nói là khởi nghiệp, startup, hoặc là phong trào startup mạnh lắm. Yeah. Still Nó khởi nghiệp, vẫn ví dụ như là vậy. thành Yeah. công. Ví dụ như này, có một bạn là rất là nhiều bạn thành công mà mình thấy là công ty vài triệu đô rồi gọi vốn này gọi vốn kia, rồi nghe sướng bằng tuổi mình á. Yeah. Xong rồi thôi mình đi học thử xem thế nào. Và tính của mình là như này, tính của mình là khi mà mình cái đầu của mình luôn nghĩ về cái cách được hình thành trước đó. Không biết Nhi bị cái này không? Bị một cái bệnh là hay tưởng tượng ra khung cảnh đó. Imagination, tức là mình cho bản thân mình vô cái vị trí đó tương lai để mà mình tự cảm thấy sướng, để mà mình có động lực mình làm vậy đó. Đúng rồi, và một phần là Nhi có để bị là hình như cái cảnh này mình thấy đâu đó rồi. Yes. Hay bị như vậy. Đúng rồi. Hay bị là ok, cái này hình như là mình đã gặp đâu đó rồi. Yeah. Thì rất nhiều lần như vậy, và cuối cùng là mình được xếp đặt vào những cái vị trí việc đó. Thì đầu tiên đi học thì bắt đầu chọn một cái lớp là Become a Founder. Become a Founder của Think Zone. Là cái người dạy là người làm ra con heo đất Momo á, quản lý dự án heo đất Momo. Dạy cho Long thì bắt đầu Long thấy là hóa ra khởi nghiệp là nó là như vậy. Đó, khởi nghiệp là như vậy. Xong rồi là mình cứ để đó thôi, mình để đó, xong rồi mình rất hâm mộ những người giỏi. Xong mình về đại học trường đại học của mình, thì trường đại học Tây Nguyên lúc đó lại có một cái phong trào là biến giảng viên trở thành mentor. Thì có một chương trình dạy là TOT, là training to trainer. Yeah, training to trainer. Mà trong khi mình học y thì không ai đăng ký. Mình làm khoa y thì không ai đăng ký hết. Thì bảo là mà đăng ký chính là khoa kinh tế. Xong mình bảo là thôi cho anh đăng. Mà nó bảo là mỗi khoa ít nhất có một vài người đi học. Thì mình bảo ok, cho anh đăng ký đi học. Đi học thì gặp một người thầy, và người thầy nói là mình đưa cái dự án của mình, cái dự án mà bai béo của mình cho thầy. Thì nó là dự án này hay quá, nhưng mà tôi nghĩ không thành công đâu. Tại vì không thể nào mà giảm được 7 kg 30 ngày, cả rất khó. Và mình là một người rất là gọi là xây dựng mối quan hệ. Thế là cả lớp chẳng ai mời thầy đi uống bia hết. Xong mình mời thầy ơi, thầy hay trò buổi tối, thầy ở Đắk Lắk có làm gì không, em mời thầy đi uống bia. Đó, ok đi. Thì mình đi, xong rồi ngồi tâm sự với thầy, nói về cái dự án của mình, dự án của em như vậy đấy. Xong rồi là thầy bảo dự án này bây giờ tôi thử xem, anh cốt cho tôi xem nào. Thế mình cốt cho thầy giảm được 5 kg trong 1 tháng. Xong bắt đầu là cái chuyện đó là bình thường như nha, nhưng mà câu chuyện này mới thú vị này. Lúc mà học Become a Startup là 2017, thì viết một cái test ở trên Zalo á, là hello chào các shark, em là Long, em từ dự án gì đó đến đây em gọi vốn chừng này, viết bình thường thôi, và chụp với cái bằng mà Become a Startup. Chính xác đó, sau 1 năm thì gặp thầy, và thầy nói là dự án hay quá. Xong cốt thầy xong thì nói là lên Shark Tank không. Xong rồi là Shark Tank thì thầy ơi, mẹ em lo làm giảng viên đi dạy cho rồi, chứ thời gian đâu mà Shark mới tăng. Xong thầy nói là dự án này hay đấy, lên đi, lấy thử đi. Thế là bắt đầu lên thì tình cờ xong này biết là thầy là giám khảo. Thầy là giám khảo vòng audition ở Hà Nội. Thì bắt đầu mình lên thì rớt. Vòng audition là rớt chứ Nhi nha, rớt tại vì người ta không tin cái dự án như vậy, không có cái dự án này như thế. Để chẳng có một dự án là làm giảm béo mà giảm nhanh như vậy hết. Xong bắt đầu mình về bình thường thôi. Mình về mình ở nhà bảo thôi, họ không lên được Shark Tank thì mình vẫn làm việc thế thôi. Đúng rồi, đâu khác gì đâu, đời mình vẫn ăn khoai lang uống cà phê mà. Đúng rồi, mình có ăn uống bao nhiêu đâu, một ngày mình tiêu chưa đến 100.000. Một ngày mình tiêu chưa đến 100.000 thì làm sao mà mình phải lo lắng, đúng không? Đúng rồi. Mà mình vẫn là vận động viên thể hình, mình vẫn là vui vẻ với đam mê của mình vẫn là một ông thầy đi dạy, chẳng vấn đề gì. Đúng rồi. Thì bắt đầu làm khoảng 2 tuần sau thì Shark Tank báo là mình lọt qua vòng audition, trong khi đã có mail là mình bị rớt. Thì mình thấy mình may mắn. Sao may mắn thế nhỉ? Xong vô thi là cái tâm lý là Nhi biết rồi, cái tâm lý là đi cho vui. Đi cho vui, đi cho biết, đi cho giao lưu. Đi được bớt thì mình bảo là đã được bớt thì phải nói cho nó đã. Đúng rồi. Và lên đó thì không nói chuyện với các shark. Giống như mình đang suy nghĩ là mình lên đó mình không gọi nói chuyện với các shark, mình phải làm sao mà chốt, làm sao mà khách hàng của cả Việt Nam này biết đến mình. Đúng rồi, câu ngầu. Tâm lý là đi là không nói chuyện các shark, không chốt được các shark thì tôi chốt được khách hàng của mình trên đấy. Cả nước Việt Nam, ok, tâm lý lớn vậy đó. Nên là Nhi mà xem cái chương trình như thế là ông Long lên đâu có liên quan đến các shark đâu. Có em có coi nên em kiểu là thì đó nên là em rất là thích. Như em nói, nó tạo thành cái thương hiệu cá nhân riêng của anh luôn. Đó là
nhiều người người ta nói với em là những cái người giống như em với anh đó là mình là bị tự tin thái quá. Em không thích dùng từ đó, tại vì em sẽ dùng từ vậy nè: tự tin nó đến từ trải nghiệm và kiến thức. Nếu như bạn không có kiến thức cộng trải nghiệm, tức là kiến thức của anh đến từ cái việc anh học về kiến thức nền, về y khoa và dinh dưỡng, trải nghiệm của anh đó là anh bị bệnh, anh ở trong cái vị trí đó rồi. Nếu không có hai thứ này, sự tự tin ngày hôm nay không bao giờ tồn tại. Đúng Tại rồi, vì đúng mình rồi. nói thẳng ra bây giờ em hay dùng cái từ hay tại vì em khi mà em dạy cho mấy bạn mà vận hành doanh nghiệp của mấy bạn, nhất là startup mới, em cũng nói một cái câu như vậy: tất cả những cái người mà họ giả tạo trên internet bây giờ nó không còn hiệu quả nữa, đúng hay sai? Và tất cả các bạn đồng ý với em nói tại vì sao? Tại vì người dùng qua thời gian đã được đào tạo để quá thông minh để nhìn thấy bạn là chừng này ngày bạn sẽ được chừng này tiền, kiếm chừng này. Bullshit, nó không còn tồn tại nữa. Một con xấu quắc như em mà vẫn có thể làm YouTube được thì em khẳng định với mấy bạn đó luôn, đó là người dùng đã bắt đầu khôn ra để hiểu chất lượng hay sự tự tin nó không hề đến từ cái chuyện là bạn bô về bạn nữa, mà nó phải đến từ cái như anh nói á, anh nói với fact, tức là dẫn chứng. Nó phải có kiến thức khoa học, nó phải có cái kiến thức anh có cộng với cái trải nghiệm anh có để nó cộng ra anh của ngày hôm nay. Cái sự tự tin này nó không phải là tập để có được, hay là cứ lặp đi lặp lại một cái là có được. Sự tự tin nó phải đến từ bên trong. Nhi biết là như này nè, cái sự thật nó luôn lòi ra. Đúng, có nghĩa chính là xác. khách hàng của mình có thể hôm nay không tin mình nhé, nhưng mà mình phải hiểu bản chất của nó là sự thật nó sẽ lòi ra. Và sự thật và nó mất thời gian để nó lòi ra thôi, nhưng mà nó lòi ra. Đúng rồi. Ví dụ như Long nha, mọi người đều khi mà Long chia sẻ câu chuyện trên TikTok mới có 2 năm 3 năm gần đây thôi, thì mọi người nghĩ là Long là một thằng ất ơ mới tập luyện thể hình, mới tập luyện kiên. Nhưng trong khi đó mình tập từ hồi mình 14 tuổi mà ba mình đã bắt đầu là đúc cho mình cục tạ xi măng mình tập rồi. Thì có nghĩa rằng là Long tập gần 20 năm. Nhưng mà họ nói mình là một thằng ất ơ nào lên mạng chia sẻ. Rồi nó còn nói là nó những cái thứ thông tin rất là buồn cười, là ông này còn chưa có một giải đấu nào cả, tại vì họ không thích kiểm chứng, họ gây ra xung đột. Thì Long, khi mà Long có nghĩa là cơ bản đây là mình phải rất là biết phân định. Đúng rồi, mình phải nhìn bình rõ vấn đề đó. Thì Long rất thích câu của thầy Giản Tư Trung, là thầy của mình. Thầy nói là Long ạ, tất cả mọi thứ em phải khai minh được. Khai minh là gì? Em phải phân biệt được đúng sai, trên dưới, phải trái, sự thật không phải sự thật, và cái đó có tồn tại lâu dài hay không, sự tồn tại của nó bao lâu. Thì Long mới nói là thầy ơi, vậy thì có cái gì mà nó có thể quyết định đúng hay sai? Thầy nói đó là cái việc em có tiếp tục, ví dụ chẳng hạn em đang chia sẻ về giá trị như vậy, vậy em có tiếp tục đưa thêm giá trị vào cho mình hay không để phát triển nó hay không? Đúng, em thì nó luôn tồn tại sự thật. Vậy thì sự thật nó luôn đúng hoặc sai. Ví dụ như thuyết Darwin á, nó có sai mà. Thuyết Darwin, giáo dục Ấn Độ đã bỏ thuyết Darwin rồi, mà trong khi đó là cả thế giới này được tin thuyết Darwin từ lúc nó có đến bây giờ là hơn cả vài trăm năm. Thì nó là chứng minh là con người không sinh ra từ vượn rồi. Nó bảo là tại vì nó tìm được những cái bộ xương nó có cách đó xa hơn rất nhiều. Đây là một trong những cái mà bản thân mình biết là vậy thì cái gì nó sẽ quyết định đúng đắn, đó là tính thời điểm, tính thời gian. Có nghĩa gì? Tôi là một người luôn học hỏi, luôn chia sẻ, thì tôi sẽ luôn học hỏi, luôn chia sẻ. Đúng rồi. Ngày hôm nay tôi có thể sai, nhưng ngày mai tôi sẽ không sai. Đó có nghĩa là tôi phải biết là tôi phải cố gắng đến như thế nào, giường nào. Vậy thì khách hàng của mình nó sẽ luôn luôn nâng lên, nó không bao giờ hạ xuống hết. Mà em nghĩ cái từ mà sai đúng á, bây giờ người ta dùng, em cũng thấy ví dụ như anh nói, anh phát triển trước để anh đem khách hàng anh theo với cái hành trình phát triển của anh. Tại cái thời điểm đó là cái duy nhất anh biết, cái tầng kiến thức duy nhất anh biết, tại vì đó là những cái thứ anh đã đầu tư vô bên trong anh để anh cho lại khách hàng của anh. Và khi anh lên cái tầng kế tiếp thì không phải là cái kiến thức cũ nó không đúng nữa, mà mình phải dùng từ nó là nâng cấp lên, và mà nó giống như ở trình độ vậy đó. Bây giờ cái sự tự tin của anh hay là những cái điều mà khách hàng tìm kiếm nhiều hơn á, anh đầu tư vô anh nhiều để anh giải quyết các vấn đề cho họ nhiều hơn, thì nó chính là cái từ mà em gọi. Em không dùng từ đúng sai giờ nữa, tại nhiều người nói chị Nhi hồi xưa 3 năm trước chị Nhi làm video chị Nhi nói vậy, giờ chị Nhi nói lên một cái khác. Nó kêu đúng, tại vì mình trưởng thành mà. Nhưng mà em sẽ không có deny, em không có trốn chạy là em đã từng nói cái câu đó chẳng hạn. Em chỉ nói là bây giờ khi mà mình đi học, mình có một cái nhận thức khác lên, mình có một cái trải nghiệm khác lên, mình gọi là trưởng thành. Mình chấp nhận hồi xưa mình đã từng có cái tư duy đó, nhưng bây giờ cái tư duy của mình được nâng cấp lên chẳng hạn. Cái mà anh cho em thấy ngày hôm nay rất là nhiều cái lửa bên trong người anh á. Câu cuối ngày hôm nay, trời ơi mọi người, nếu như có thêm 3 tiếng đồng hồ với anh Long gì cũng sẽ ráng luôn, nhưng mà mọi người ơi, như đã xài hết 1 tiếng đồng hồ của anh Long rồi, phải tranh thủ thôi mọi người. Cái vision hay gọi là cái định hướng tương lai trong cái chiến lược mà anh đang có với cái doanh nghiệp của mình, trong cái khởi nghiệp của mình là gì? Anh có thể chia sẻ với mọi người để cho mọi người cùng được biết không? Thì nói chung là anh chỉ nói một câu thôi, anh chỉ nói một câu lời của mình là tôi sẽ làm hết sức mình, có thể ngắn hạn,
Có nghĩa là tôi chỉ sống được 70 năm thôi và bây giờ chỉ còn khoảng 40 năm. Trời Thì ơi, anh lâu hơn đó, anh khỏe vậy ý mà. là như vậy, có nghĩa là mình Ờ. phải có nghĩa là mình phải luôn gọi là quán triệt cái thời gian mình còn lại Yeah. để mình luôn nỗ lực. Long là không bao giờ Long bảo là tôi sống đâu mà tôi luôn đếm ngược. Long thích đếm ngược hơn. Tôi chỉ còn 40 năm mà thôi. Thì lúc đó mình cảm thấy khát khao hơn với cái thời gian của mình. Cũng là ngôn ngữ, cũng là ngôn ngữ. Trời ơi, tao có tận 40 năm mà mày lo gì? Khác hoàn toàn là tao chỉ còn. Cái từ ngôn ngữ đó, nó là cái ngôn ngữ mà mình nói với chính mình á, nó vô cùng quan trọng để mình push cái motivation mình lên. Đừng nói là ui mày lo gì còn tận 40 năm để mình làm lại. No, tao chỉ còn 40 năm để tao thực hiện ước mơ của tao. Vậy ước mơ đó là gì? Xây dựng một doanh nghiệp làm thế nào để phục vụ những người mà có vấn đề về cân nặng. Có thể là thừa cân, béo phì, có thể là những người mà họ gầy, có những người họ Long còn phát triển thêm nữa tất cả những nhóm dịch vụ khác, chẳng hạn lên những người đàn ông mà chúng ta sau 45 tuổi chúng ta yếu đi về nội tiết tố, chúng ta giảm đi, thì chúng ta sẽ hoàn toàn có những cái sản phẩm thực phẩm giúp cho người ta tăng nội tố nam giới, vân vân và vân vân. Tóm lại là tôi đi cuộc đời của tôi dành tất cả những cái tôi mong muốn tôi có để tôi mang lại những giá trị sức khỏe cho người khác. Và có quan điểm là tôi là người gì? Tôi là người trải qua nó và tôi cảm thấy điều đó. Và như Long, tại sao người bảo là ông Long này sao ông lúc nào cũng nhiều năng lượng? Cái gì năng lượng đơn giản lắm, năng lượng đến từ một thứ thôi, đó là Nhi cứ để là Nhi chắc chắn Nhi gặp cái điều này rồi. Ví dụ lâu lâu là bật điện thoại lên mở tin nhắn chờ anh ơi, nhờ anh chia sẻ mẹ em giảm được 10 mấy ký này, 15 16 ký này. Rồi anh ơi, em sách của anh em thành công lắm và em tặng cuốn sách cho bạn em và bạn em cũng giảm số ký như em. Cái đó chính là năng lượng hàng ngày của mình. Và hoàn toàn nó drop dạng giọt nước hàng ngày, và đó chính là cái thứ mà tôi cần. Có nghĩa là gì? Đúng rồi, nó không phải là tiền, nó không phải là đến từ tiền, nó không đến từ các mối quan hệ tốt đẹp, mà nó đến từ những cái đơn giản vô cùng, đến từ một người xa lạ và đi phản hồi từ người khác để nói với mình là bạn vừa mới tạo giá trị cho cuộc đời của tôi vừa mới thay đổi là nhờ cái sự cống hiến của bạn. Yes. Đó là lý do tại sao Long luôn sống được. Có nghĩa là đó là cuốn sách, mặc dù có thể một chuyên gia viết sách nói là đây không phải là cuốn sách, hoặc là một ông bác sĩ nói là đây là một cuốn bullshit, hoặc là một thằng PT nói là đây là cuốn bullshit, thì mình cũng phải chấp nhận rằng là đó là như vậy. Và ở Việt Nam mình rất là hay. Thực ra Long đã thấy câu chuyện này ở quốc tế rồi, ở nước ngoài. Cái việc mà các chuyên gia nước ngoài đam nhau là chuyện thường tình trên mạng xã hội. Họ biết câu chuyện đó và dân của họ hiểu được. Có nghĩa là khi chúng tôi đam nhau như vậy thì người có lợi là người khách hàng. Đúng rồi. Nhưng mà đây là không phải câu chuyện đó. Đây không phải là người có lợi cho khách hàng, mà đây là một câu chuyện nó mang tính chất nó toxic. Còn đây Long không thích thế. Long không thích cái từ tranh cãi, Long thích từ tranh luận. Nên là Long muốn chia sẻ với Nhi một điều, đó là gì? Khi các bạn biết cách lựa chọn ngôn ngữ nói với chính mình, nói với người khác, thì bạn đã thành công về cái việc mà tạo ra cái động lực cho mình. Thì sáng Long hay nói là ôi mà lại là một ngày mới rồi, hôm nay chúng ta phải sống ý nghĩa hơn. Tại vì lúc nào cũng vậy, mình luôn buổi sáng sớm là mình phải drop cho mình những cái thông tin đó. Vậy thì buổi sáng làm gì? Tìm ra 3 người nhắn để cảm ơn họ, luôn 3 người mới. Tự nhiên là cái vòng tròn quan hệ của mình nó nở ra một cách rất tích. Cứ sáng ra cảm ơn chị đã nói chuyện với em ngày hôm qua, cứ tìm 3 người để cảm ơn. Sau đó là mình cảm ơn những cái thứ gần mình nhất, cảm ơn được sống, cảm ơn được tồn tại, cảm ơn, thì tự nhiên là một ngày mình nó giá trị. Và kết thúc một giấc ngủ thì một ngày hôm đó thật là giá trị. Nhưng mà nhiều người khác họ không bao giờ hiểu điều đó, không hiểu một tí nào, mặc dù là Long đang muốn lan tỏa cái điều đó lắm luôn á. Vậy thì có cách nào để làm được điều đó không? Một cách duy nhất, Nhi có để ý là như này. Đối với những cuộc cách mạng về văn hóa, về giáo dục thì người ta tác động vào đâu? Người ta tác động vào lớp tinh hoa và tầng lớp gì? Tầng lớp tri thức. Và doanh nhân. Tại sao? Doanh nhân thực ra họ đang có được một cái, ví dụ họ có tổ chức, và tổ chức đó họ hoàn toàn có thể giáo dục tổ chức đó được. Đó là cái mà Long muốn. Có nghĩa là gì? Long muốn xây dựng một tổ chức mà tổ chức đó giống như một tổ chức education. Long hay chọc một cọng rác rớt xuống ai nhặt? Trong tổ chức ai nhặt? Thì mọi người đều, nếu mà tổ chức đều đó là chị lao công nhặt là sai rồi. Một cọng rác rớt xuống không thuộc về tổ chức thì tất cả mọi người đều nhặt. Vậy thì cái câu chuyện nhặt rác nó hoàn toàn mang ra ngoài xã hội. Nếu mà ở Việt Nam này cọng rác rớt xuống không phải của chị lao công nhặt, ai cũng nhặt thì làm gì có rác. Đúng rồi. Đó là một trong những cái ý nghĩa mình muốn làm. Có nghĩa là gì? Mình xây dựng doanh nghiệp nhưng mà tổ chức giáo dục nó mang lại là một trong những cái người nhân sự cộng sự tốt cho một quốc gia và tốt cho tổ chức khác. Em đồng ý với quan điểm này của anh. Đó cũng là một trong những cái yếu tố tại sao em mở rộng doanh nghiệp của em hơn cho những cái bạn trẻ Việt Nam được có cơ hội học những cái này. Tại vì như anh nói á, nếu như một cá thể không khỏe mạnh
mang trong mình nhiều độc tố thì nó sẽ ảnh hưởng đến môi trường. Càng sớm mình càng giúp thêm nhiều những cái cá thể nhỏ họ mạnh mẽ lên, họ có thể hỗ trợ cho cái doanh nghiệp của mình, nhưng mà song song với lại cho xã hội thì còn cái gì không tốt đẹp hơn, phải không anh? Đúng rồi đó. Yeah. Mình cứ vậy Cảm thôi, ơn mình cứ nỗ lực thôi. yeah. Cảm ơn anh Long rất là nhiều. Còn câu cuối gì dành cho các bạn trẻ không? Tại những cái bạn mà coi kênh em đa phần là trẻ và rất là đam mê startup khởi nghiệp, rất là máu lửa, rất là muốn tự đứng trên đôi chân của mình. Nếu như giờ cho anh Long chia sẻ cho một bạn nào đó trẻ hơn anh Long cỡ 10 tuổi đi, anh Long cho lời khuyên gì? Anh Long chia sẻ gì? 10 tuổi, trẻ anh Long 10 tuổi là khoảng 24 tuổi. Thì lúc đó đó nếu đi. mà Long 24 tuổi thì Long đang là Long chưa biết gì. 24 tuổi làm nhà nước thì chỉ biết một thứ thôi là biết lễ phép. Tại vì vô trường đại học là người ta dạy cho mình sự lễ phép, sự ngôn ngữ. Thì nếu mà 24 tuổi Long khuyên mọi người là, thứ nhất là nhiều người hay khuyên là trải nghiệm nhiều lên, thất bại nhiều lên. Long không chia sẻ như vậy. Long sẽ chia sẻ là trước khi bạn thất bại hay chia sẻ thì bạn phải có kiến thức trước. Nhiều bạn bảo là không cần học, không, Long khác nha. Khi bạn học thì cái thất bại của bạn thời điểm đó bạn sẽ cảm nhận nó được tốt hơn và bạn phân tích nó tốt hơn. Tại vì là sao, ở mỗi điểm đều chúng ta đều phải học, nhưng mà cái kiến thức có càng sớm bao nhiêu thì bài học nó trả giá nó càng ít hơn. Như là người bảo là thành công là gì, thất bại là mẹ thành công, không có chuyện đó, không phải đâu. Thất bại có kiến thức cơ nó mới là mẹ thành công. Còn thất bại theo kiểu là nó thật là thất bại theo kiểu ngu dốt đấy, có nghĩa là đúng rồi, đúng lúc nào cũng làm đi làm lại một cái mà sai hoài mà vẫn lì. Em dùng từ đó đó là rất là nguy hiểm. 24 tuổi lúc đó rất nguy hiểm. 24 tuổi là cái tính 24 tuổi là có một cái thứ rất là mạnh, đó là sự quyết liệt, sự quyết tâm, sự mạnh mẽ. Tại ta còn tuổi mà, đúng rồi, và chưa chứng kiến được sự mất mát. Ở tuổi của Long và Nhi khoảng tầm 5 năm nữa thì chúng ta 5 đến 10 năm nữa chúng ta sẽ thấy chứng kiến sự mất mát. Em thấy em mất cũng lâu rồi. Mất mát này, ông mất mát rất rõ rệt luôn. Mất đi người thân, bố mẹ thì càng ngày già đi, con cái càng lớn lên. Mất bạn. Đúng rồi, áp lực nó càng ngày tăng lên. Nhưng mà 24 tuổi thì giai đoạn rất là đẹp. Nên là cái cách nhìn là mình phải nhìn cái tương lai của mình. 24 là mốc, 34 thì mình sẽ làm gì, 44 mình sẽ làm gì, rồi là 54 mình sẽ làm gì. Thì lúc đó chúng ta sẽ có những cái hoạch định nó tốt hơn. Và quan điểm của Long học thật nhiều vào, đọc thật nhiều vào. Đó, và đặc biệt nha, học và đọc nó đều có lý do của nó, chứ không phải là cứ 10 cuốn sách thành công là cầm cuốn sách thành công về đọc. No. Long luôn đọc qua việc verify. Đây là một cái idea mà Long có thể chia sẻ với các bạn trẻ, đó là đọc theo qua verify. Ví dụ cô Nhi, những người thành công họ verify cuốn sách nào, ta đọc cuốn sách đó. Và đặc biệt những người đó là những người mà mình nói chuyện với họ. Chứ không phải là những ông nào lên mạng xã hội bảo là các bạn nên đọc 10 cuốn này đi để thành công. No. Cái đó là verify theo kiểu rất là không có một cái tính exact, không có cơ sở. Đúng rồi. Còn verify là đây là gì? Anh mới đọc cuốn này anh thấy có những điểm này hợp với em đọc cuốn này đi. Thì lúc đó Long mới đọc, còn lại là Long không đọc. Đó. Nên nhiều bạn bảo là đọc nhiều để thành công, nhưng mà các bạn không hiểu là cái loại đọc đến từ đâu. Nên tất cả cuốn sách Long đọc đều có sự verify bởi những người thành công, hay những người có hệ triết lý đặc biệt, hay những người có những cái sức ảnh hưởng đến bản thân mình. Đó là lý do. Thì đó là cái cuối cùng Long có thể chia sẻ với mọi người được. Cảm ơn anh Long rất là nhiều. Cảm ơn anh đã dành 1 tiếng đồng hồ vừa rồi để mà chia sẻ với những cái bạn trong kênh của em, cũng như là những cái bạn coi podcast. Cái mà em muốn chia sẻ đầu tiên là em chúc anh thiệt là nhiều sức khỏe. Em cảm ơn những cái điều anh đã cống hiến lại cho xã hội. Em cảm ơn tại vì cái này em sẽ tâm sự riêng và anh sẽ hiểu cái câu em chia sẻ thôi. Đó là khi mà mình đã quyết định bỏ cái cuộc đời của mình lên public rồi, tức là mình đã chấp nhận hy sinh cái cuộc sống cá nhân của mình, và đó là một cái sự hy sinh rất là cao cả mà em nghĩ là anh không cần người khác công nhận, nhưng mà một cái người cùng là public figure sẽ nói với anh là em rất là trân trọng cái điều đó. Tại vì em tin vô Việt Nam mình sẽ thay đổi nếu có nhiều hơn những cái người giống như anh. Tại vì mình chỉ mạnh khi mà mình có thể giúp người khác cùng mạnh lên như mình, và anh chứng minh cái điều đó. Và em thấy đó là đàn ông Việt Nam mình cũng rất là nam tính, lịch lãm, cũng rất là trượng nghĩa, cũng rất là có một cái tinh thần chiến binh, và quan trọng hết là anh sẵn sàng bảo vệ hết tất cả những người xung quanh anh, những người mà mình gọi là đồng bào. Và em mong cho cái doanh nghiệp của anh càng ngày càng vững mạnh. Em mong cho tất cả những cái người trong team của anh cũng đi theo cái chiếc thuyền này của anh trên một cái hành trình xa hơn, để giúp cho nhiều người hơn ở Việt Nam có một cái sức khỏe theo cái mong muốn của họ. Và em cảm ơn anh rất nhiều ngày hôm nay đã làm khách mời của em. Và tất cả thông tin của anh Long Nhi sẽ để ở dưới description cho các bạn. Hãy qua kênh anh Long, nhấn subscribe, nhấn like, share, tìm hiểu nếu bạn cũng đang có vấn đề về sức khỏe. Đi qua bên kia và nhờ anh Long giúp đỡ. Nhi không có giúp được sức khỏe của các bạn, nhưng mà Nhi có thể đem những người mà họ có kinh nghiệm, họ có trải nghiệm, và quan trọng nhất họ là chuyên gia để giúp cho các bạn. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi Miss Nhi Podcast. Xin gặp lại các bạn trong những cái số kế tiếp. Bye bye. Ok, bye bye Nhi.
Thank you for continue support my Miss Nhi podcast and don't forget to